Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng nhau làm xôi vò nha các bạn. Món này mà kết hợp với cơm rượu thì ngon khỏi chê luôn. Xôi vò ngon là phải đạt được độ tơi, tuyệt đối không được nhão nha. Những hạt nếp tách rời nhau và mỗi hạt được áo đều đậu xanh. Từng hạt nếp cũng phải đạt được độ dẻo nhất định chứ không quá khô. Nghe hơi khó nhưng cách làm lại rất đơn giản. Sau khi xem kỹ video này thì bảo đảm bạn sẽ thành công ngay từ lần đầu. Nào chúng ta cùng bắt đầu làm ngay nha. Mời các bạn tham khảo qua vài nguyên liệu đơn giản để làm món này. Đây là nếp mình đã ngâm qua đêm. Nếp có màu vàng nhẹ như thế này. Mình dùng nếp hiệu Ba Cô Gái để nấu xôi vò. Các bạn chọn nếp Bắc hoặc nếp cái hoa vàng sẽ ngon hơn nha. Vì nếp hạt to và có độ thơm dẻo rất là ngon. Mình vo sạch với 3 lần nước, sau đó mình ngâm nước với màu từ nhụy hoa nghệ tây. Các bạn ngâm một nhúm nhỏ nhụy hoa nghệ tây với 500ml nước sôi, chờ nguội rồi các bạn pha loãng ra và mình ngâm nếp. Các bạn ngâm khoảng 8 đến 10 tiếng để nếp ngậm đủ nước, khi hấp xôi sẽ không bị khô nha các bạn. Khi ngâm thì các bạn nhớ cho vào một muỗng cà phê muối để ngâm nếp ha. Các bạn có thể sử dụng màu vàng từ quả dành dành hoặc là dùng nghệ tươi để lấy màu cũng được ha. Đậu xanh này mình cũng vo sạch và ngâm 6 tiếng với nước màu từ nhụy hoa nghệ tây để đậu xanh mình thêm màu vàng đẹp đó các bạn. Khi ngâm thì các bạn cũng nhớ cho vào một muỗng cà phê muối nha. Bây giờ mình sẽ đi hấp đậu. Mình sử dụng sửng tre để hấp. Lót bên dưới một cái miếng vải mỏng để đậu không bị rớt xuống dưới ha. Cho đậu vào nè. Đậu xanh thì các bạn để thật là ráo nước rồi mới hấp nha. Cho vào đậu nửa muỗng cà phê muối. Trộn đều lên. Mình can đều ra và tạo những chỗ hõm để cho hơi nước thoát lên. Cho nước sôi vào chảo và mình cho sửng vào hấp với lửa vừa nha các bạn. Rồi mình đậy nắp lại. Nếu không có sửng tre thì các bạn hấp với nồi hấp bình thường và nhớ bọc khăn trên nắp để hơi nước không rớt xuống dưới, làm ướt và nhão đậu nha. Sau 25 phút mình thử nè. Hạt đậu xanh nó chín và mềm như vậy là được rồi. Đậu phải khô ráo như thế này thì món xôi vò mới đạt yêu cầu và ngon nha các bạn. Mình nhấc sửng ra ngay nè để giữ đậu được khô ráo và không bị hấp hơi, nhão đậu nha các bạn. Mình chờ nguội một chút rồi mình xay đậu ha. Cho đậu vào cối xay nè. Mình xay nhuyễn nha các bạn. Nếu không có máy xay á, thì các bạn có thể cho đậu vào cối giã nhuyễn. Ngày xưa thì mẹ mình cũng làm bằng cách này đó. Đậu nhuyễn và tơi ra như thế này mới được nè. Phần nếp thì các bạn để thật là ráo nước rồi mình cho ra thau lớn để trộn cho dễ ha. Cho vào 2/3 muỗng cà phê muối nè. 1 muỗng canh dầu dừa. Dầu dừa sẽ giúp nếp thơm và không bị dính vào nhau. Nếu không có dầu dừa, dùng dầu ăn cũng được ha. Và mình trộn đều lên, cho dầu ăn áo đều vào nếp trước khi mình cho đậu xanh. Tiếp theo thì mình cho đậu xanh vào từ từ nè. Mình cho 2/3 lượng đậu xanh đã xay lúc nãy. Mình chừa lại 1/3 để hấp lần 2 nha. Dùng phới trộn đều nhẹ nhàng thôi để hạt nếp không bị gãy nha các bạn. Lúc này các bạn thấy nè, đậu xanh áo đều vào hạt nếp là được rồi đó. Sau đó thì mình cho nếp vào sửng hấp. Mình can đều ra và mình tạo vài cái lỗ để hơi nước dễ bốc lên. Mình chế nước vào nồi, một nửa nồi hoặc nhiều hơn một chút để hấp nè. Nước bắt đầu sôi thì mình cho sửng lên hấp. Vì nồi hấp của mình không có sâu á, nên mình sẽ hấp ở tầng 2 để nước không trào lên làm nhão nếp. Dùng khăn sạch bọc nắp lại để hơi nước không rơi xuống bên dưới, dễ làm nếp bị trĩnh nước và nhão. Nên các bạn lưu ý nha.
Mình hấp với lửa lớn trên trung bình để hơi nước bốc lên mạnh, xôi nhanh chín và đạt được độ mềm như ý ha. Sau 15 phút thì mình mở nắp trộn xôi và mình đậy nắp lại hấp thêm 5 phút nữa. Bây giờ xôi đã chín rồi các bạn. Mình nhấc ra ngay khỏi nồi hấp và mình cho xôi ra thau lớn nè. Nếu có tràn tre thì càng tốt nha, các bạn trải ra cho xôi nó nguội bớt để không bị hấp hơi lại làm ướt xôi nha các bạn. Khi xôi đã nguội bớt thì mình cho vào 100 đến 120 ml nước cốt dừa, tùy theo các bạn thích béo nhiều hay ít nha. Mình dùng nước cốt dừa lon á, nếu dừa nạo thì các bạn vắt nước nhớt đậm đặc nha. Lưu ý là mình đừng cho nhiều quá, xôi cũng sẽ dễ bị nhão nha các bạn. Mình cho vào từ từ và trộn đều. Sau đó thì mình cho đường vào luôn, rắc đều đường lên xôi. Lượng đường mình sử dụng là 60g, tương đương với 4 muỗng canh đường là vừa nha các bạn. Sau đó mình trộn với 1/3 phần đậu xanh còn lại nữa là xong. Lúc này thì mình bao tay lại và trộn cho thật là đều nha. Cái nào còn dính lại thì mình dùng tay vò cho tơi ra ha. Bây giờ thì mình cho xôi lại sửng để hấp lần 2 nữa là xong. Mình chờ nước sôi trở lại và cho sửng vào hấp trong 5 phút. Lần này hấp rất là nhanh, chủ yếu để nước cốt dừa chín và đường tan ngấm sâu vào xôi. Hoàn thành rồi đó các bạn ơi. Mình sẽ cho ra đĩa để chúng ta quan sát thành phẩm cho rõ và cùng nhau thưởng thức nha. Khi múc xôi ra, đổ xuống, xôi tách ra từng hạt luôn nè các bạn. Các bạn có thể nhìn thấy đậu xanh bám đều lên những hạt nếp và nếp tách rời từng hạt. Xôi rất là tơi xốp, không nhão hay dính cục, màu vàng rất là đẹp mắt nữa nè. Như vậy là thành công rồi đó các bạn. Xôi vò được ăn cùng cơm rượu thì khỏi phải chê luôn nha. Ngoài ra xôi vò được dùng với những món mặn như là gà quay, heo quay, chả lụa cũng rất là ngon đó các bạn. Hôm nay nhà có sẵn cơm rượu, mình đem ra dùng thôi. Bạn nào thích làm cơm rượu thì mình vào link bên dưới phần mô tả để tham khảo nha. Hạt xôi rất mềm và dẻo, thêm vị bùi bùi của đậu xanh cùng vị thơm và béo của nước cốt dừa, vị ngọt nhẹ vừa phải, ăn không cũng ngon. Kết hợp với cơm rượu thì quá ngon và hợp gu lắm luôn. Người lớn và trẻ con đều thích xôi vò, dễ ăn và rất tốt cho sức khỏe nữa đó. Chúc các bạn thành công với món xôi vò. Nhớ nấu cho gia đình vào dịp Tết Đoan Ngọ này nhé. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ like để ủng hộ tinh thần cô Ba Bình Dương nha. Bấm đăng ký để xem những video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.